Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món tráng miệng rất là phù hợp trong những ngày nắng nóng. Đó là món thạch quế hoa. Món thạch này thì làm rất là đơn giản và khi ăn tốt cho tiêu hóa nè. Và nhất là chị em phụ nữ thì giúp cho da dẻ đẹp hơn nữa. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món thạch quế hoa này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị cái nước trà hoa cúc trước. Ở đây Diễm có 15g hoa cúc khô. Hoa cúc khô khi mà mua mình nên chọn cái loại mà cái màu nó tự nhiên nhất. Đừng có lựa mà cái màu vàng nhiều thì có thể người ta pha thêm phẩm màu trong đó thì mình uống nó không có còn bổ dưỡng nữa. Cách đo bằng muỗng hoặc là bằng cup thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Mình cho hoa cúc vào trong một cái bình thủy tinh để khi mà mình cho nước vào mình dễ thấy được cái màu đó. Thì Diễm cho 1 lít nước sôi ha. Và bây giờ mình ngâm hoa cúc này trong nước sôi khoảng 10 phút. Khi mà mình thấy cái trà nó ra cái màu vàng nhạt là đạt. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Ở đây Diễm có 15g kỷ tử. Thì kỷ tử này mình mua loại khô ở Na Uy mua cũng dễ lắm. Mình vô trong siêu thị là có. Diễm mua cái hiệu này. Kỷ tử khi mà mình chọn cũng vậy luôn, mình nên lựa cái màu mà nó tự nhiên nhất, đừng có đỏ tươi quá thì nó giống như cũng bị tẩm phẩm màu đó. Kỷ tử thì mình rửa sơ ha, Diễm rửa trong cái đây như vậy để có bụi hay là cát gì thì nó rơi xuống thôi, mình không cần phải ngâm nha. Một trong những nguyên liệu chính của món thạch quế hoa này chính là quế hoa, mình cần 2g. Thì quế hoa đó khi mà mình mua mình sẽ ngửi thử cái mùi nó rất là thơm ngọt ngào lắm. Và cũng không có nên chọn quế hoa mà cái màu nó sặc sỡ quá ha. Thì nó sẽ giống như là bị pha màu đó. Diễm cũng cho vào trong cái đây và Diễm rửa sơ như vậy. Rồi mình để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần gelatin để giúp cho cái thạch nó đông. Thì Diễm có 2 loại, cái này là gelatin lá ha. Và cái hũ này là gelatin bột. Diễm thì Diễm thích dùng gelatin lá tại vì Diễm thấy cái mùi nó không có nặng như là gelatin bột. Gelatin lá đó thì mình cần 50g và mỗi cái lá này Diễm cân nó hơn 1g. Vì vậy nếu mà 50g thì khi mà Diễm đếm là nó 23 lá. Nếu mà mình không có cân thì mình có thể nhắm chừng như vậy. Gelatin lá này thì mình cho vào trong một cái tô to ha. Và mình lấy nước thiệt là lạnh, nước lạnh nha, chứ không phải nước nóng hay là nước ấm. Mình ngâm để cho cái lá gelatin này nó mềm. Và cái này nó nhiều đó, vì vậy khi mà cho vào trong nước thì mình cũng tơi nó ra để cho nó thấm mềm. Thì lúc mà mình cho vào cái nước trà ấm nó sẽ dễ tan hơn. Còn nếu mà mình dùng gelatin bột thì mình làm như vậy. Cái này là Diễm chỉ làm thử cho mình xem thôi, chứ không có đúng cái cân lượng là 50g nha. Gelatin bột mình sẽ cho vào trong một cái chén nè. Và mình cho cái lượng nước gấp đôi hoặc là nhiều nhất là gấp 3 cái lượng bột ha. Rồi mình khuấy lên cho nó đều. Ví dụ như 1 muỗng canh gelatin bột thì Diễm cho 2 muỗng canh nước. Và cũng là nước lạnh. Đó, mình khuấy cho cái gelatin bột này nó thấm vào nước. Rồi mình hấp cách thủy hoặc là mình cho vào trong lò vi sóng để mình làm cho gelatin nó tan. Và nếu mà mình dùng lò vi sóng thì mình nên lựa cái tô hoặc cái chén cái thành nó cao. Tại vì lò vi sóng khi mà gelatin nó tan mình thấy ở đây nè. Đó, nó sẽ lên cái thành như vậy, nó dễ bị trào ra ngoài. Và mình phải hâm làm sao cho mình thấy gelatin nó tan hoàn toàn. Cho vào lò vi sóng thì nó nhanh hơn. Nhưng mà Diễm thấy mình hấp cách thủy này, cái mùi nó sẽ thơm hơn là mình dùng lò vi sóng. Đó, nó tan và nó sệt lại như vậy. Rồi mình cứ cho vào trong cái nước trà hoa cúc khi còn ấm là được. Hoặc là mình có thể pha gelatin bột này với đường, mình cho trực tiếp vào trong trà luôn cũng được. Nhưng mà Diễm thấy cái cách đó thì nó sẽ khó tan hơn. Khuôn để đổ thạch thì mình dùng khuôn hình chữ nhật hoặc là hình vuông đều được. Có kích thước khoảng từ 20 cho tới 30cm hoặc là nhỏ hơn chút cũng được nha. Mình sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm nè. Và bây giờ mình lót ở bên dưới cái khuôn để khi mà cái thạch nó đông mình lấy ra được dễ dàng. Trà hoa cúc này Diễm ngâm được 10 phút thì mình nhìn ở đây ha. Mình thấy nó đã ra được cái màu vàng rất là đẹp. Mình không có nên pha trà này đậm quá thì nó sẽ làm mất đi cái mùi của quế hoa nha. Mình rây lại, cái này là Diễm dùng cái túi lọc cà phê đó để mình rây cái nước trà lại như vậy. Sau đó mình sẽ ép ha, tại vì trong cái hoa cúc nó cũng còn một ít nước đó. Mình ép lên như vậy để cho cái lượng nước nó đủ. Lúc này thì cái nước trà này nó vẫn còn ấm nha, ấm và nóng luôn.
Như vậy thì mình cho đường và cho gelatin vào nó mới tan. Diễm cho vào đây 250g đường, mình cũng có thể dùng đường phèn. Thường mình nghĩ là đường phèn nó bổ dưỡng hơn đường cát nhưng mà không phải nha, đều là đường hết. Đường phèn thì nó chỉ ngọt thanh hơn thôi. Đó, mình khuấy đường cho tan đều hết, rồi mình lấy gelatin hồi nãy mình đã ngâm á, lưu ý là nó phải nở mềm như vậy nè. Đó, mình cầm mình thấy nó mềm ha, và mình dắt cho nó ráo nước một tí xíu là mình cho liền vào trong cái thau nước trà ấm này. Và mình khuấy ra cho nó tan ha. Khi mà mình khuấy mình để ý nha, mình phải thấy cho nó tan hoàn toàn. Tại vì Diễm quay phim á, Diễm chỉnh camera vậy á, cái nước trà này nó cũng bị nguội một phần á. Diễm nhìn vào á, thì Diễm thấy có một tí xíu gelatin nó chưa có tan hẳn. Vì vậy Diễm bắt lên cái nồi nước sôi như vậy. Và mình khuấy nhẹ cho tới khi mà mình thấy gelatin nó tan hoàn toàn. Gelatin rất là dễ nha. Nếu mà mình thấy nó chưa tan thì mình cứ cho nó cái hỗn hợp nước á, nó nóng nó ấm thì nó sẽ tan. Còn nếu mà khi mà mình làm mà mình thấy nó loãng quá thì mình cứ hâm cho nó nóng rồi mình cho thêm gelatin vào thì cái thạch của mình nó sẽ chắc, nó cứng hơn. Công thức thạch quế hoa này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Khi mà mình khuấy như vậy thì mình cũng lưu ý là mình khuấy nhẹ nhàng ha, tránh cho cái hỗn hợp này nó có bọt thì làm cho cái thạch khi mà nó đông nó không có được trong đẹp. Mình sẽ chuẩn bị sẵn 500g nước đá. Nước đá thì mình nên đập ra cho nó nhuyễn tí xíu ha. Và mình cho liền vào trong cái hỗn hợp trà gelatin này lúc nó vẫn còn đang nóng nha. Mình cho hết vào luôn. Và mình khuấy đều, khuấy nhẹ nhàng theo một chiều. Như vậy để cho cái hỗn hợp này nó nguội và bắt đầu nó lạnh thì cái gelatin nó sẽ đông, nó đặc lại. Để lúc mà mình cho kỹ tử quế hoa vào nó không có bị lắng ở bên dưới mà nó sẽ đều, nó đẹp hơn. Đó, mình cứ khuấy nhẹ nhàng theo một chiều như vậy. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm khuấy luôn. Mình có thể dùng cái phới lòng để mình khuấy, nhưng mà dùng phới lòng thì mình lại càng phải nhẹ tay hơn ha. Nếu mà mình thấy có bọt thì mình cứ hớt cái bọt đi. Quan trọng là cái nước nó phải trong thì cái thạch khi mà nó đông nó mới đẹp được. Lúc mà mình thấy cái nước đá nó đã tan hết thì mình khuấy mình sẽ thấy cái nước gelatin này bắt đầu nó sệt lại từ từ. Và Diễm lưu ý là mình sẽ thấy nó vừa sệt là mình sẽ cho kỹ tử và quế hoa vào. Để Diễm múc lên cho mình xem thử. Nó vừa sệt như vậy ha. Chứ mình đừng có đợi cho nó đặc quá thì lúc mà mình cho vào mình lại khó trộn đều hơn. Kỹ tử hồi nãy Diễm đã rửa đó, mình cho hết vào. Đó, mình nhìn ở đây, mình thấy bắt đầu nó đặc rồi ha, mình cho là kỹ tử nó không có bị lắng xuống. Tiếp theo là quế hoa nè. Rồi mình trộn lên cho thật là đều nha. Và mình sẽ cho vào khuôn liền. Tại vì Diễm quay phim lúc mà Diễm trộn cái này nó cũng hơi đặc. Vì vậy Diễm phải cho lên trên bếp cái hơi nước giống như hồi nãy mình làm tan gelatin để cho nó loãng hơn tí xíu. Thì khi mà mình cho vào trong khuôn nó sẽ mịn, nó đẹp. Còn nếu mà mình làm nhanh tay thì như trộn như vậy mình cho liền vào trong khuôn luôn. Quế hoa này thật ra rất là tốt ha. Mình có thể pha trà mình uống giúp cho cái quầng thâm của mắt nó cũng mờ đi. Cho hết thạch vào trong khuôn. Và nếu mà nhiệt độ nhà mình mát thì mình có thể để yên như vậy. Còn nếu mà nóng như ở Việt Nam thì mình cho vào trong tủ lạnh ha. Để cho thạch đẹp hơn mình có thể lấy một tí xíu quế hoa đó mình trang trí lên. Không cần nhiều nha. Tại thật ra cái quế hoa này nếu mà nhiều quá mình ăn cái vị nó cũng nhẫn nhẫn, không có ngon. Để cho nó nhanh đặc hơn thì bây giờ Diễm cất vào trong tủ lạnh. Và Diễm thấy thường mình cất vào trong tủ lạnh phải từ 3 cho tới 6 tiếng ha. Thì cái này nó mới đông lại. Đây là Diễm đã để trong tủ lạnh được khoảng 4 tiếng nè. Có cái màng bọc thực phẩm vì vậy khi mà mình lấy ra rất là dễ dàng. Làm cái thạch này thì Diễm nhớ tới cái món khúc bạch. Tại vì có nhiều chị hỏi Diễm là làm sao để lấy khúc bạch ra cho dễ đó. Thì mình cứ lót cái màng bọc thực phẩm như vậy thì mình lấy ra dễ dàng. Đó, lúc mà mình tách ra thì thạch nó không có bị dính. Thạch này khi mà mình ăn thì mình cắt thành từng cái miếng nhỏ ha. Đẹp nhất là 4 x 4 cm. Nhưng mà tại vì cái khuôn này của Diễm nó hơi to. Vì vậy Diễm cắt mỗi miếng chắc nó khoảng chừng 3 cho tới 3 cm à. Món thạch này mình ăn lạnh là ngon nhất. Và khi mà mình ăn đúng thì nó có cái độ dai. Nhưng mà lúc mà vào miệng rồi thì nó tan ra. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thạch quế hoa thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm.
Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.